Hôm nay chơi trò là Cuội đang ăn. Bắt đầu là bố đến nơi bố phá đồ của Cuội. Đây, anh Cuội có một cái kiếm rất là trong quần. Và bố thì có cái kiếm to và cây dao này nữa. Cây dao này ví dụ wow. Cuội kiếm to và bố kiếm nhỏ. Và bắt đầu là anh Cuội đang ăn cơm ấy, để bố đi từ chỗ ngoài ra. Đi nhẹ hai dao bố có hai cái dao chém ngồi xuống chém bố đâm bố vào người móc hàm của xíu bố đã quay trở lại, bố đánh bằng tay. Bố nhận được con dao này rồi. Dài chiên lên thượng vị xuống đan điền. Ngứa lên sao lên. Bố trứng này. Xíu. Tha cho tôi đi. Tụi nó ta đã thắng đi. Ta đã thắng rồi. Bố thua rồi. Cô biết tại sao mà cô thắng không? Tại vì cô ăn cơm nhiều đó. Cô ăn cơm giỏi nào. Ăn cơm giỏi quá. Hạt cơm nó rất nhiều miệng này. Rồi tắt thôi. Tắt thôi. Ông Chưa tắt hả? rồi mà Chưa tắt cho thấy mặt đồng. đây Hả? Mới về vào